Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ gửi đến cho các bạn một cái chương trình dành cho chiếc Hyundai i10. Thì một cái tin rất là hấp dẫn, ngoài cái việc giảm giá của Khanh ra thì một cái tin mà Khanh nghĩ ai cũng cần thiết dành cho tất cả các model xe, đó là cái thuế trước bạ dành cho những chiếc xe lắp ráp trong nước và có năm sản xuất 2020 được giảm 50%. Và chính phủ mình đã chính thức thông qua vào ngày 17 tây tháng 5, mới vừa cách đây mấy ngày thôi, có một cái công văn hỏa tốc. Còn thời gian áp dụng từng địa phương như thế nào chi tiết thì các bạn hãy gọi điện cho Khanh để được chia sẻ từng địa phương chi tiết, nó sẽ có một cái thời gian áp dụng khác nhau. Rồi Khanh xin phép giới thiệu lại về cái chiếc Hyundai i10, những cái trang bị, những tính năng như thế nào để các bạn có thể đem chiếc xe này về phục vụ cho nhu cầu gia đình, phục vụ cho nhu cầu kinh doanh. Và cái chương trình mua vay chiếc xe này gồm có giấy tờ gì. Còn những anh chị mà mua tiền mặt thì chúng ta chỉ cần chồng đủ tiền thôi. Còn chương trình khuyến mãi như thế nào thì cuối video clip Khanh xin phép gửi đến nha. Đứng kế bên Khanh đây là cái chiếc Hyundai i10 phiên bản sedan. Sedan thì nó sẽ có một cái thùng dài hơn so với cái xe hatchback, đúng không ạ? Thì phù hợp cho những anh chị đầu tiên là kinh doanh. Cái thứ hai nữa, những anh chị đi gia đình và những anh chị là khởi đầu mua một chiếc ô tô mà cần một cái thùng dài để cho anh chị có thể đi về những dịp lễ Tết cả nhà. Tại vì chiếc hatchback thì nó sẽ không có một cái thùng chở phía sau. Còn về trang bị thì đây là cái chiếc số sàn trang bị đủ, chiếc số sàn bản đủ nha. Bản đủ thì nó sẽ có màn hình, nó sẽ có camera rear, nó sẽ có cảm biến rear, lát nữa Khanh sẽ giới thiệu. Và bản đủ sẽ có cho các anh chị là về Apple CarPlay, những cái gọi là những cái tiện ích nhỏ như vậy mà sẽ giải quyết cho chúng ta gọi là nhu cầu khi sử dụng một chiếc gia đình, đáp ứng đủ gia đình. Thì dĩ nhiên là cái phần dịch vụ chắc chắn anh chị đã dư thừa luôn rồi, gọi là dư thừa luôn. Và xe được trang bị khởi động bằng nút bấm Start Stop. Thì có một, các bạn nhìn thấy rất là, đây là nút bấm Start Stop và có một cái nút bấm trên tay nắm để cho anh chị đi ra ngoài lóc cửa lại, rất là tiện nha. Đối với cái chiếc xe này anh chị có thể gắn thêm vào, chúng ta chuẩn bị vào mùa mưa rồi, anh chị có thể gắn thêm cái bộ lên kính. Thì khi mà chúng ta bấm lóc cửa lại mà cái gương này chưa chạy lên thì theo nguyên tắc chúng ta phải đi vào trong xe, chúng ta đề máy, mở máy lên và chúng ta kéo kiến lên, nếu anh chị còn nhớ. Còn nếu giả sử anh chị quên thì như thế nào, cái kiến này hở luôn, thì hở luôn là trời mưa nước sẽ vào. Và nếu anh chị có cái chức năng gập gương lên kính, được mua những chiếc xe mua tại chỗ Khanh có trang bị thì kiến sẽ tự động chạy lên. Các anh chị nhớ nha, rất là tiện. Ngoài ra nó còn giúp cho anh chị an toàn hơn khi chúng ta để đồ trong xe, chúng ta không bị mất trộm. Rồi, về cái xe Hyundai i10, đây là cái chiếc xe Hyundai i10 thì hồi nãy Khanh chia sẻ đó là có chiếc cốp sau. Cái chiếc cốp sau này rất là rộng để cho anh chị đủ để những vali cốp vào trong cốp. Khanh nghĩ là chắc cũng phải là 3 cái vali cũng như phục vụ cho anh chị đi kinh doanh cũng giống như đi gia đình. Camera cảm biến rear, đây là cảm biến rear có sẵn cho anh chị nha. Những anh chị thường hay thắc mắc là bánh xe dự phòng nằm ở vị trí nào trên chiếc xe nhỏ này, thì đây là vị trí của bánh xe dự phòng. Còn chiếc camera rear, đây là cái chiếc camera rear có sẵn, anh chị không cần phải trang bị thêm bất kỳ thứ gì nữa, có sẵn trên xe. Còn về tiêu hao nhiên liệu thì cái chiếc xe này có mức tiêu hao nhiên liệu rất là khiêm tốn, dùng từ rất là khiêm tốn luôn. Nếu anh chị đi đường thành phố thì nó sẽ rơi vào khoảng là 7,5 lít. Còn nếu anh chị đi đường trường thì nó rơi vào khoảng 4,5 lít. 4,5 lít trong khoảng đó. Còn chi tiết thì nó sẽ phụ thuộc vào tùy theo sử dụng chân ga của mỗi anh chị. Một cái vấn đề nữa mà Khanh muốn chia sẻ, ngoài cái việc mà chúng ta mua chiếc xe thì các bạn nên quan tâm đến vấn đề là chi phí nuôi và sử dụng chiếc xe này như thế nào. Thì đối với anh chị mà có giữ xe trong bãi ô tô thì Khanh nghĩ là giữ xe trong bãi ô tô sẽ trung bình, Khanh dùng từ trung bình, nó khoảng 1 triệu đồng một tháng. Có những anh chị 3 triệu, nhưng có những anh chị không tốn đồng nào, có những anh chị chỉ 500 ngàn. Nó sẽ tùy thuộc vào địa phương. Rồi cái chi phí sử dụng đầu tiên là cái bãi đậu xe nè. Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ có bảo hiểm vật chất. Bảo hiểm vật chất tuy không bắt buộc nhưng Khanh khuyên anh chị mua chiếc xe ô tô thì nên mua bảo hiểm vật chất, tại vì nó sẽ hỗ trợ cho anh chị rất là nhiều, dùng từ rất là nhiều luôn, và chia ra một tháng thì không có bao nhiêu hết. Còn nếu nói chung tóm lại là chi phí sử dụng xe gồm có tiền xăng, tiền bãi đậu xe, tiền bảo hiểm vật chất, tiền bảo dưỡng xe luôn. Nếu anh chị đi một năm 10.000 cây thì sẽ rơi vào khoảng 2 triệu.
Còn nếu anh chị đi một năm 20.000 cây thì nó sẽ rơi vào khoảng 3 triệu. Còn nếu anh chị đi một năm 30.000 cây thì nó rơi vào khoảng 3 triệu, 3 triệu rưỡi trong khoảng đó. Tại vì Khanh muốn chia sẻ như vậy để anh chị hình dung được câu chuyện là chúng ta ngoài cái việc trả tiền góp hàng tháng thì chúng ta cũng nên quan tâm đến chút xíu về cái chi phí sử dụng một chiếc ô tô. Cái chi phí sử dụng này tùy thuộc vào từng hoàn cảnh mỗi anh chị nha. Rồi còn về cái xe này thì được trang bị cái hàng ghế sau rất là rộng, gọi là rất là rộng luôn, chúng ta có thể ngồi thoải mái, hàng ghế sau. Còn hồi nãy Khanh có chia sẻ một vấn đề là được ưu đãi cái thuế trước bạ dành cho những chiếc xe có năm sản xuất 2020, và các anh chị muốn biết là chiếc xe của mình có đúng năm sản xuất 2020 không thì hãy xem, đừng có xem trục B, xem cái ký tự ABC quốc tế gì đó, chúng ta sẽ bị rối. Và nhà sản xuất họ làm sẵn, tại sao chúng ta không coi đây cái trụ B, gọi là trụ B, thì các anh chị coi lúc nào nhà sản xuất họ cũng để cho mình một cái tem. Đây là tem năm sản xuất nha, tem năm sản xuất 2020. Chỉ có những chiếc xe năm sản xuất 2020 và lắp ráp trong nước thì mới được ưu đãi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vào trong chiếc xe xem coi cái phần nội thất phía trong xe gồm có trang bị gì nha. Rồi đầu tiên đây là một chiếc xe khởi đầu cho tất cả những anh chị và những khách hàng mới mua xe lần đầu và kinh doanh dịch vụ, thành ra về phần táp lô nó cũng tương đối cơ bản thôi ạ. Nó không có ga tự động, cruise control, lại số vô lăng gì đâu. Nhưng nhà sản xuất Hyundai họ sẽ trang bị cho mình rất là nhiều cái học đồ, học đựng nước từ 4 tay cửa nè, 4 tay cửa trước sau, để cho các bạn tăng tính tiện dụng hơn khi chúng ta sử dụng xe. Rồi nhà sản xuất trang bị cho các bạn là một cái màn hình. Cái màn hình này Khanh rất là thích. Đầu tiên là sẽ có cái bản đồ dẫn đường và có cảnh báo tốc độ khi các bạn quên. Nó sẽ báo luôn đường này chạy tốc độ bao nhiêu, báo thẳng lên màn hình này luôn, giúp cho các bạn không bao giờ bị quên, không bao giờ bị quá tốc độ, và độ chính xác nó tương đối cao, 95%. Ngoài ra nó còn có Apple CarPlay. Nếu các bạn sử dụng điện thoại iPhone thì chúng ta sẽ có cái Apple CarPlay. Thì Apple CarPlay này sẽ giúp cho các bạn, đầu tiên là cái bản đồ Google Maps, ra lệnh bằng giọng nói. Đây, Khanh bấm nè, Hyundai Long An, là chúng ta sẽ đọc địa chỉ và nó sẽ đi đến. Rồi, bấm đi đến thôi. Và các bạn sẽ biết được là thời gian đi, thời gian đến và khoảng cách đi. Rất là hay nha. Các bạn có thể đọc luôn cả địa chỉ 200 Trần Hưng Đạo. Tức là bản đồ này sẽ giúp cho các bạn nhận biết được là địa phương hoặc là một cái địa chỉ nào mà có tên gọi cụ thể. Hoặc các bạn không biết thì các bạn có thể đọc tên đường thì nó cũng ra luôn. Và một cái hay nữa của bản đồ này đó là cho phép các bạn biết được đường có kẹt xe hay không kẹt xe. Màu xanh là không kẹt, còn màu đỏ, màu cam, màu vàng là những cái đường có kẹt. Để các bạn né một đường khác đi. Lái ô tô thì chúng ta nên chú trọng vấn đề này, còn lái xe máy thì không cần, tại vì lái xe máy các bạn có thể leo lề. Rồi một cái hay nữa trên cái này đó là cái YouTube, các bạn có thể xem online trên đây những cái nhạc nào các bạn thích. Đây, rất là hay, các bạn có thể xem online trên đây, rất là hay luôn. Rồi hồi nãy Khanh có giới thiệu chiếc camera rear có sẵn trên xe, thì Khanh muốn giới thiệu lại trong cái màn hình này. Đây là cái chiếc camera rear sẽ có sẵn cho các bạn. Đây là chiếc camera rear, nó sẽ hiện ra trên cái màn hình chống chói cho các bạn luôn, chiếc camera rear. Và cái màn hình chống chói này thì ngoài chức năng là hiển thị camera rear chống chói thì nó sẽ làm một cái gương chống chói tự động. Khi các bạn bị ánh sáng ban đêm mà chiếu vào thì tự động nó sẽ giảm cái ánh sáng lại, giúp cho các bạn không bị chói mắt. Thì đối với những xe khác thì nó sẽ trang bị, đối thủ trong các phân khúc thì nó chỉ trang bị là cái gương cơ thôi. Gương cơ các bạn phải bẻ cái gương này, bẻ lên bẻ xuống nè. Đó, hoặc là nó có cái lẫy ở đây để các bạn bỏ đi cái ánh sáng, chứ không thôi chúng ta sẽ bị chói mắt. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những cái trang bị có trên chiếc xe thì Khanh cũng muốn tóm lại chút xíu.
Xe năm 2020 sẽ được các chương trình ưu đãi thuế trước bạ, xe 2019 sẽ không được, nhưng sẽ có một cái chương trình hỗ trợ của đại lý cực kỳ lớn dành cho chiếc xe này. Rồi, nó sẽ lên đến là 30 triệu, 40 triệu luôn, tùy theo quý vị và các bạn chọn cái gói nào. Chi tiết mọi thông tin nhờ các bạn hãy chia sẻ với Khanh qua số điện thoại 0996 773366 thì Khanh sẽ giải đáp từng trường hợp cụ thể nha. Còn về các bạn mua tiền mặt thì chỉ cần đóng đủ tiền và chọn chương trình khuyến mại Khanh giao xe. Những anh chị mua vay qua ngân hàng thì xin phép lắng nghe chút xíu, là về chiếc xe này Khanh xin phép nhận số tiền trả trước để đem chiếc xe về với số tiền là 110 triệu, bao gồm tất cả những phí thuế rồi. Là hôm nay đây là cái chương trình nhận thấp nhất rồi. 110 triệu này anh chị có thể đem xe về, và với số tiền hàng tháng chúng ta trả gốc cộng lãi giảm dần theo dư nợ còn lại là 5 triệu 900 ngàn, giảm dần theo dư nợ còn lại. Có nghĩa là chúng ta sẽ trả giảm dần chứ không phải lấy là 5 triệu 9 chúng ta nhân cho thời gian vay, là không phải. Còn về hồ sơ, những anh chị muốn mua xe nhưng mà khó khăn về vấn đề chứng minh thu nhập, bên Khanh hoàn toàn có thể hỗ trợ được cho anh chị về vấn đề chứng minh thu nhập, anh chị đừng lo lắng nha. Còn những anh chị đã vay rồi muốn vay nữa thì bên Khanh vẫn hỗ trợ được vay. Khanh lưu ý những anh chị mua xe là không lịch sử, không nợ nhóm nha. Nợ nhóm bây giờ không có tổ chức tài chính nào có thể tài trợ được cho chúng ta đâu. Chúng ta phải đổi người đứng tên đó, cái đó là bắt buộc. Tại vì vấn đề nợ nhóm bây giờ nó lên toàn hệ thống ngân hàng luôn rồi. Một cái nữa Khanh muốn chia sẻ, thời gian vay thì thời gian vay anh chị có thể linh động từ 3 năm, 8 năm, 5 năm, 7 năm, 8 năm hoặc là 10 năm, tùy theo gói anh chị lựa chọn sao cho mình phù hợp. Còn về cái số tiền chuẩn bị trả trước là 110 triệu là con số thấp nhất. Nếu anh chị có 200 thì dĩ nhiên chúng ta sẽ trả số tiền hàng tháng nó thấp lại rồi. Thì mọi chi tiết nhờ anh chị liên hệ với Khanh theo số điện thoại 0996 773366 thì Khanh sẽ giải đáp và làm bản chiết tính từng trường hợp cụ thể. Những cái cam kết của đại lý Khanh cho tất cả những anh chị mua xe đó là: đầu tiên, không ép mua bảo hiểm vật chất, không ép mua bảo hiểm khoản vay, không ép mua bảo hiểm nhân thọ. Đây là hai khoản bảo hiểm rất là tốt. Nếu anh chị có điều kiện mua nên mua. Còn những anh chị cảm thấy những cái này bắt buộc, những cái này khó chịu thì bên Khanh hoàn toàn không ép. Đó là những cái cam kết của đại lý cho anh chị mua xe. Thì mong rằng video clip này sẽ hữu ích cho tất cả anh chị sắp đem chiếc xe về. Bởi vì lưu ý giúp dùm Khanh, chương trình ưu đãi của nhà nước mình thì dành cho những cái xe năm 2020, nhưng trong đợt dịch vừa rồi thì cái linh kiện để lắp đặt những chiếc xe này không phải chỉ riêng Hyundai mà tất cả các hãng đang rất là hạn chế. Tại vì hai nguồn cung lớn là từ Hàn Quốc, Trung Quốc dành cho tất cả hãng xe ô tô trên thị trường là đang có, hai nước đang có dịch rất là nặng, gọi là dịch rất là nặng. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Mong rằng video này hữu ích. Nhờ các bạn cảm thấy hữu ích thì nhấn nút đăng ký và nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất của Khanh nha. Dạ xin cảm ơn và xin chào ạ.